Sau đây là kết quả xổ số Cà Mau thứ hai ngày 8 tháng 7 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 3. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4, 4, 7. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8738, 9913, 8656. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 3985. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 25851, 83257, 35839, 93849, 81183, 77312, 21468. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 07706, 74018. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 38817. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 92896. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1, 3, 6, 7, 9, 8. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1, 3, 6, 7, 9, 8.